mình sẽ giới thiệu với các bạn về một đầu Betamax khá là hiếm. Đó chính là đầu Pioneer, model là VX9. Đây chính là máy beta Hi-Fi, beta 2 băng chất lượng cao. Thì xét về tính năng thì máy beta 2 băng này cho chất lượng tốt hơn cả SVS. Đầu video không phải là sản phẩm chủ lực của Pioneer, cho nên là chúng ta thấy là những cái đầu video của Pioneer này rất là ít, chỉ có một vài model mà thôi. Thì không chỉ có Pioneer mà một số hãng audio nổi tiếng chẳng hạn như là Aiwa, TX hoặc là Yamaha cũng không chuyên về lĩnh vực đầu video. Vì vậy những hãng này không có bộ phận nghiên cứu phát triển để thiết kế ra những đầu video như thế này. Tuy nhiên để đáp ứng nhu cầu khách hàng cũng như là để đa dạng hóa dòng sản phẩm thì họ cũng có một vài model đầu video để đồng bộ hóa cho các sản phẩm audio của mình. Trong trường hợp đó họ không đầu tư lại bộ phận thiết kế mới mà là họ chọn cách khác nhanh hơn, đó chính là nhờ một hãng khác thiết kế hoặc là mua hẳn một model của một hãng nổi tiếng và sau đó chỉ việc gắn lại thương hiệu của mình mà thôi. Máy VX9 này cũng vậy. Đây không phải là thiết kế của hãng Pioneer mà Pioneer đã mua lại của Sony. Và đối với những fan mà chơi Betamax thì có thể nhận ra được đây chính là model Sony SLHF900. Đối với những ai không phải là fan của Betamax thì SLHF900 này là một chiếc máy bình thường. Nhưng mà thật sự đây chính là một model huyền thoại và được cái giới chơi đánh giá rất cao. Tại vì đây chính là một cái máy beta 2 băng đầu tiên của hãng Sony thiết kế ra, được đầu tư rất kỹ lưỡng. Và trong cùng cái khoảng thời gian sản xuất thì máy SLHF900 là một cái máy đắt tiền nhất và quy tụ rất nhiều công nghệ. Thì hiện nay những cái người mà sưu tập Betamax vẫn săn lùng đầu SLHF900 này. Đây chính là một cái máy rất là tốt. Mình cũng đã giới thiệu với các bạn từ rất lâu rồi trên YouTube, từ cái khoảng thời gian mà mình còn sống ở Nhật. Chúng ta thấy là Pioneer đã mua lại thiết kế của Sony SLHF900, cho nên chúng ta thấy là diện mạo của hai cái máy rất là giống nhau ha. Về phần nút nhấn nè, rồi phần thiết kế nó chỉ khác nhau là về cách bố trí màu cũng như là trang trí những cái nút nhấn mà thôi. Còn lại là hoàn toàn là giống nhau. Mạch điện và dàn cơ bên trong cũng giống nhau nữa. Cả cái phần bảng điều khiển phụ bên trong này cũng hoàn toàn giống, nó chỉ khác nhau về màu của những nút nhấn mà thôi. Do đây chính là hàng OEM cho nên là giá thị trường của máy VX9 này sẽ cao hơn máy SLHF900 và Pioneer chấp nhận điều này. Quay trở lại với máy VX9, do đây có cái nguyên bản của nó là máy SLHF900 cho nên là nó sẽ có đầy đủ tính năng và chất lượng của máy SLHF900. Thì đối với những người chơi Betamax thì họ rất thích model này. Có một lý do, đó chính là máy này có thể ghi và phát được ở tốc độ beta 1. Tốc độ beta 1 và tốc độ rất là nhanh. Thì ở tốc độ này cho băng thông của tín hiệu tốt nhất và cho hình ảnh là đẹp nhất. Thì đa phần là những máy Betamax chỉ chạy ở tốc độ là beta 2 hoặc beta 3 mà thôi. Riêng cái máy VX9 này chạy được beta 1. Ngoài ra máy này có thể dùng với lại thiết bị PCM adapter. Nó có thể là cho ra âm thanh kỹ thuật số chất lượng cao. Giới chơi audio rất thích cái model này. Đây chính là cái phím dùng để thao tác vận hành băng cơ bản, thiết kế rất là chắc chắn. Và đây chính là nút ghi băng, nút RED. Thì đối với những dòng máy Betamax của Sony, chúng ta thấy là cái nút RED này nó không phải là nhấn vào mà là kéo sang ngang. Thiết kế như vậy là để chống trường hợp mà có thể là người ta thao tác nhầm, nhấn nhầm tay vào đây nó sẽ xóa băng, cho nên thiết kế là những kéo sang. Ngoài ra máy SLHF900 và máy VX9 này là một cái máy dân dụng rất là hiếm, có cái núm shuttle và rót. Thường chúng ta thấy là cái núm này chỉ có những cái dòng máy chuyên dụng mà thôi, nhưng mà vào cái thời điểm thập niên 80 thì cái máy này là một trong những máy tiên phong sử dụng cái núm shuttle và rót dành cho chức năng dựng phim. Ở đây có một cái bảng điều khiển nhỏ có thể là mở ra, và đặc biệt là trong đây cũng có thêm một núm shuttle và rót nữa để tìm kiếm hình ảnh. Và chúng ta có thể thấy là hai cái núm này có thể là xoay đồng bộ với nhau nè. Chúng ta có thể là xoay được cả bên trong và lẫn bên ngoài. Ở trong đây chính là một số những cái nút dùng để thực hiện chức năng là cài đặt timer. Rồi ngoài ra còn có chức năng là clock set, tức là cài đặt về thời gian.
Quick Timer nè. Rồi đây chính là nút là Index, đánh dấu và là xóa khi mà dựng phim. Ở đây có nút dùng để đánh dấu vị trí cắt dán phim, nút bắt đầu dựng phim. Đây chính là nút Edit Play. Và ở đây có hai nút như để Insert nè, chính là Insert Video và Insert Audio. Thì thường chúng ta thấy là chỉ có những cái đầu chuyên dụng mới có tính năng này mà thôi. Nhưng mà đối với cái máy Betamax dân dụng mà đầu tư như thế này là rất là tốt. Do đây là máy cổ cho nên là không có tính năng auto tracking, vì vậy chúng ta phải tracking bằng tay. Ở đây sẽ có hai núm để chỉnh tracking, bao gồm mình núm chỉnh tracking ở chế độ phát tiêu chuẩn và núm chỉnh tracking ở chế độ slow motion. Ở đây có hai đèn tia dùng để chỉ thị mức âm lượng stereo, và ở đây có hai biến trở thanh gạt dùng để chỉnh âm lượng khi mà ghi băng. Và ở đây chính là nút reset. Nút reset này sẽ được thiết kế đặt cạnh cửa băng. Phần mặt trên của máy có một nắp mica trong suốt và giúp có thể là quan sát được băng chạy bên trong. Thiết kế này rất đẹp và cổ điển. Và do là máy cổ cho nên là phía trên này sẽ có cái phần dùng để chỉnh chọn kênh RF. Đây chính là phía sau của máy. Có một cái điều khác biệt giữa máy SLHF900 và máy VS9, đó chính là tuy là có cùng công suất nguồn nhưng mà cái sợi dây điện nguồn của hai máy khác nhau. Cái máy 900 này thì cái sợi dây điện nguồn rất là nhỏ, còn cái máy VS9 này Pioneer đã dùng cái sợi dây điện rất là to. Ở đây chính là cái jack cắm phía sau của máy. Chúng ta thấy là những cái jack audio này đều được mạ vàng, chứng tỏ là khi thiết kế họ đã rất quan tâm đến chất lượng của âm thanh. Hiện máy Pioneer VS9 này đang gặp một cái lỗi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Thì khi mua máy đi về thì mình thấy là bật nguồn thì nó vẫn lên nè, nhưng mà khi cho con băng vào thì là nó không nhận, dàn cơ không chuyển động. Cũng như là có một cái hiện tượng nữa, đó chính là cái đèn beta hi-fi nó không sáng lên. Thì theo lẽ khi mà chúng ta bật nguồn thì cái đèn beta hi-fi nó phải sáng màu xanh nè, còn trong trường hợp này thì nó bị tắt đi, nó không sáng. Thì cái lỗi ở cái máy này nó là một cái lỗi điển hình, một cái lỗi đặc trưng ở cái dòng máy Sony SLHF900. Cái lỗi này liên quan đến cái lỗi nguồn, tức là bộ nguồn có vấn đề. Cái bộ nguồn mà cung cấp cho cái khối điều khiển motor nó không hoạt động, cho nên là motor nó sẽ không kéo băng vào hồi dàn cơ chính. Thì đây chính là một cái lỗi đặc trưng ở dòng máy này luôn, thì chúng ta sẽ sửa cái lỗi này. Trước khi sửa máy chúng ta sẽ cùng nhau xem cấu trúc bên trong được thiết kế như thế nào. Đây chính là bên trong của máy, hoàn toàn giống hệt với lại máy SLHF900. Đây chính là phần dàn cơ đặc trưng của Betamax. Đây chính là phần trống từ. Và đây chính là bộ máy lót đinh. Máy này sử dụng bộ dàn cơ 711. Bộ nguồn dùng biến áp rất là to, có công suất 51,2 VA. Cũng như là những cái linh kiện thiết kế rất là chắc chắn nha, bao gồm cầu diode nè, những cái tủ rất là to. Bộ nguồn này có thể nói là rất là bền, tuy nhiên nó có một cái nhược điểm, đó chính là xài IC ổn áp STK, rất là dễ chết. Đây cũng là cái nhược điểm lớn nhất của những dòng máy Betamax. Tấm mạch ở trên cùng này đó chính là mạch dùng để chọn kênh tuner RF và mạch điều khiển tuner. Tấm mạch ở dưới đây đó chính là mạch dùng để xử lý âm thanh dạng Normal. Tuy chỉ là âm thanh Normal nhưng mà sử dụng rất là nhiều linh kiện. Trên đây có IC nè, có relay nè, rồi có những khối dùng để bias, xóa băng. Nó hoàn toàn giống như là một cái mạch ở những đầu câm vậy. Ở phía dưới của mạch tuner RF này còn có một mạch dùng để giải mã tín hiệu điều khiển từ remote. Ở đây có tín hiệu điều khiển là remote control 1, control 2 và control 3. Ở phía dưới có hai tấm mạch rất là to. Tấm mạch bên trái đó chính là mạch xử lý video, và tấm mạch bên phải đó chính là mạch điều khiển sạc vô và điều khiển hệ thống. Trên mạch này sử dụng rất là nhiều IC. Có cả IC điều khiển, IC mở rộng chân, IC sạc vô và rất nhiều những IC số. Mạch ở đây sử dụng mạch hai lớp,
Mặt này hư hỏng rất khó sửa chữa. Đây chỉ là phía dưới của dàn cơ. Thì đối với dàn cơ VHS thì phía dưới nó sẽ có rất nhiều bánh răng và dây Cura. Còn đối với dàn cơ Betamax thì phía dưới đây chẳng có gì cả. Tại vì đa phần là sử dụng động cơ ăn khớp trực tiếp. Đây chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu video, tín hiệu màu và tín hiệu Y. Trên đây sử dụng tất cả những IC của Sony. Họ là CX. Mạch này hư hỏng cũng rất là khó sửa chữa. Đây chính là cái mạch dùng để xử lý tín hiệu âm thanh beta hi-fi. Trên đây có sử dụng 4 IC của Sony họ CX. Mạch này được thiết kế rất là kỹ lưỡng, cho nên là chúng ta thấy những cái máy beta hi-fi cho tiếng rất là tốt. Thì ở máy SL2F900 mình cũng đã giới thiệu với các bạn về cách khắc phục cái lỗi mất hi-fi ở những cái dòng máy này rồi, liên quan đến IC nguồn. Các bạn có thể xem lại clip đấy. Máy Pioneer VS9 nói riêng và dòng máy Sony SL2F900 nói chung thường nó bị một cái lỗi đặc trưng, đó chính là bị hỏng cái bộ nguồn, làm chết một cái nguồn điều khiển motor, và cụ thể đây chính là chết IC STK. Đây chính là bộ nguồn của máy, bao gồm biến áp biến áp nguồn. Ở đây chính là khối chỉnh lưu, trên đây sẽ có cù chì nè, 2 diode cầu, có 2 cái tụ nguồn rất là to. Ở đây có một mạch dùng để chỉnh lưu và ổn áp dành cho nguồn cao áp. Ở đây có 2 IC ổn áp 3 chân, và ở đây có một IC STK. Và chúng ta sẽ cùng nhau tháo cái phần IC này ra. Ở đây có IC ổn áp STK5441. Thì đối với những dòng máy Betamax được sản xuất vào thập niên 80 thì đa phần là lỗi nguồn liên quan đến IC này, nó sẽ bị chết cái nguồn 12V. Ở đây mình có sơ đồ mạch của máy. Đây chính là điện AC vào, chúng ta biến áp nè. Đây là biến áp. Biến áp đây nó sẽ có phần chỉnh lưu bằng 2 diode cầu. Sau 2 diode cầu này cho ra điện DC và nó sẽ nuôi một vài cái mạch ổn áp trong đây. Thì ở đây chúng ta thấy là nó sẽ có những IC ổn áp 3 chân. Thứ nhất đó chính là IC7812, IC để cho ra điện áp là 12V. Rồi ở đây sẽ có IC là 7912 cho ra điện áp trừ 12V. Và ở đây có IC SI3052V, IC này cho ra điện áp là 5V, nhưng mà cái dòng con này lớn hơn. Rồi ngoài ra ở đây sẽ có IC STK5441. IC này nó sẽ ra rất là nhiều điện áp. Thì đối với Betamax thì nó hay bị hỏng ở IC này, STK5441. Rồi cái mở ra bộ nguồn của máy nó sẽ ra rất nhiều, trừ 26V nè. Rồi AC 3,8V dành cho cái đèn tia. Rồi có cái nguồn on off 12, on off 9. Thì cái nguồn on off này sẽ lấy từ IC STK nè. Rồi nguồn 5V, nguồn 9, 12 trừ 12. Rất là nhiều. Nó có cả nguồn 45V dành cho tuner nữa. Và đây chính là chi tiết về IC STK5441. Đây chính là loại IC ổn áp tuyến tính và nó sẽ cho chúng ta là 3 điện áp. Mở ra thứ nhất, cái hiệu là VO1 có điện áp là 12V.
ngõ ra thứ hai là 9V, ngõ ra thứ ba là 5,5V. Rồi ngoài ra thì những ngõ ra này nó sẽ có một cái dòng điện cực đại, chẳng hạn như là cái ngõ ra thứ nhất là 12V là cho ra cái dòng mà tối đa là 2A nè. Rồi VO2 là 9V cho ra cái dòng tối đa là 1A, và VO3 là 0,5A. Tiếp đến chúng ta sẽ cùng nhau xem cấu trúc chi tiết bên trong IC này. Bên trong IC này sẽ có 3 khối mạch ổn áp. Khối mạch đầu tiên nó cho ra VO1, là khối mạch này sẽ là phức tạp nhất, trong đây nó có đến 4 transistor ổn áp. Rồi cái mạch số 2 là VO2 nè, thì mạch này chính là cái mạch ổn áp cơ bản, nó bao gồm một transistor Darlington, NBN, rồi có một cái mạch tạo bias nè. Rồi cái mạch VO số 3 này là có một con IC dùng để tạo ra một cái nguồn VO3. Nguồn VO3 là lấy ra từ chân số 1 nè. Rồi điện áp vào của IC này đó chính là chân số 6 và chân số 7. Chân số 6 và chân số 7, đây chân số 7 đi vô mạch ổn áp thứ nhất. Và cái mạch ổn áp thứ nhất này nó có phức tạp là vì nó có một cái chân điều khiển chính là chân số 13. Tức là chân số 13 này kích on lên thì cái mạch này sẽ hoạt động và nó sẽ xuất ra tín hiệu, xuất ra điện áp từ VO1. Còn nếu như mà không có điện áp kích vào chân 13 này thì cái mạch này nó sẽ ngắt ngõ ra. Bây giờ chúng ta xem lại về cái mạch của máy này, thì chúng ta thấy là ở đây nó chỉ sử dụng về cái khối ổn áp dành cho VO1, VO2 thôi. Còn cái VO3 nó không sử dụng nè, từ chân số 1 đến chân số 6 không sử dụng nè. Có nghĩa là ở đây là chân 1, chân 6 không sử dụng, có nghĩa là ở đây là cái máy này không có sử dụng cái phần VO3, nó chỉ quan tâm đến phần VO1, VO2 này thôi. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau xem tiếp nè. Cái chân số 7 là chân điện áp vào, nó là DC 21V và nó đến từ cái diode cầu, nó đưa vào cái mạch này. Rồi chân số 7 nè. Rồi chân số 13 là chân điều khiển. Chân 13 là chân điều khiển từ cái mạch điều khiển hệ thống đưa đến, nó kích on và off, tức là bật tắt máy nè. Rồi cái chân số 9 sẽ là chân ra. Chân số 9 là chân ra mà ở đây là 12V nè. Rồi ở đây nó có một cái điều đặc biệt, chúng ta thấy là ở cái mạch số 2 này nè, nó sẽ nhận cái điện áp vào là chân số 8. Thì chân số 8 ở đây thì chúng ta thấy rằng chân số 8 này là nó lấy từ cái nguồn 13,5V từ mạch chỉnh lưu, rồi nó đưa vào cái khối này, ngõ ra có nghĩa là chân số 10. Ở đây chân số 10 là 9,2V. Rồi ở đây có một cái điều rất là đặc biệt, chúng ta thấy là cái mạch ổn áp số 2 này nó có một cái chân gọi là chân số 11. Chân này là kích dòng cho con transistor TR5. Tức là chân 11 này mà kích điện áp vào nếu mà treo lên chân số 8 mà treo lên nguồn nè, thì cái mạch nó mới hoạt động. Chân số 11 ha. Chân số 11 và chúng ta thấy là nó được kích bởi chân số 9. Chân số 9 đi ra là của cái VO1 nè, nó sẽ đi qua một cái cặp RC, rồi sau đó nó có một con điện trở đi qua bên chân số 11. Có nghĩa là cái chỗ đây là VO1 nè, nó sẽ có một cặp RC, rồi đây nó có một con điện trở câu xuống đây. Có nghĩa là nếu như mà cái mạch số 1 này hoạt động cho ra điện áp 12V thì cái mạch số 2 này mới chạy. Có nghĩa là chỉ cần một tín hiệu on off với chân số 13 thôi thì nó sẽ kích cả hai cái VO1 và VO2 này. Thì bây giờ để kiểm tra IC nghĩa là chúng ta sẽ kiểm tra cái điện áp ngõ vào. Đầu tiên mình kiểm tra điện áp vào chân số 7 nè. Ở đây có 25V. Ok. Tiếp đến chính là chân số 8. Ngõ vào của mạch ổn áp số 2 là 18V nè, 19V. Ok. Tiếp đến là chúng ta sẽ kiểm tra điện áp ngõ ra của mạch ổn áp số 1 VO1 này là chân số 9. Nhưng mà hiện tại thì cái mạch này đang không hoạt động do không được kích chân số 13. Bây giờ nếu mà muốn kiểm tra ngõ ra chúng ta phải kích chân số 13 này on. Thì theo như cái sơ đồ của IC này khi mà kích chân 13 này ở mức logic 1, tức là khoảng từ 3 tới 5V thì mạch sẽ chạy. Cho nên bây giờ ở cái mạch này chúng ta cũng phải kích thủ công
Chúng ta sẽ câu lên nguồn 5V, câu chân 13 lên nguồn 5V để cho cái mạch này chạy. Để kích on, mình sẽ dùng một dây dẫn nối thủ công từ chân số 13 của IC STK5441 đến cái nguồn 5V thường trực. Thì 5V thường trực của chúng ta thấy ở đây là nó có ở ngay tại CN702 chân số 3 này, nó có nguồn 5V nè. Mình sẽ dùng một cái sợi dây mình câu ở đây qua để kích IC. Đây chính là CN702, mình sẽ hàn vào chân số 3. Đầu còn lại của dây mình sẽ câu vào chân số 13 của IC để kích IC on. Bây giờ mình đo ngõ ra VO1 của IC, đó chính là chân số 9. Chân số 9 là nó không có điện áp ra nè. Cái khối VO1 mà đã bị chết rồi. Ở đây có 25V nè. Thì chúng ta kích cái chân 13 này ở mức logic 1 nè, mức cao. Thì ở đây là vẫn không có điện áp ra, chứng tỏ là cái mạch này đã bị hỏng rồi. Thì chính vì cái mạch này nó hỏng, nó không xuất ra VO1 cho nên nó sẽ không có cái điện áp cấp vào cái chân bi áp của TR5, làm cho cái mạch ổn áp số 2 này cũng không hoạt động luôn. Thì thường đối với những cái lỗi liên quan tới IC STK5441 mình sẽ độ nó bằng cách là mình gắn một cái mạch ổn áp rời bên ngoài. Ở đây mình sẽ sử dụng mạch ổn áp xung. Mạch này sử dụng IC là M2596S ADG. Cái loại này là loại IC ổn áp xung cho ra cái dòng rất là lớn, khoảng 3A. Nó có thể hoàn toàn thay thế được cho IC STK5441. Tại vì IC STK5441 cái phần VO1 ra nó chỉ có dòng tối đa là 2A thôi. Thì chúng ta dùng cái mạch này là thay thế vào dùng rất là tốt nè. Thì đối với cái mạch này nó sẽ có điện áp vào là Vin cộng Vin trừ nè, điện áp vào là 25V. Ngõ ra chúng ta sẽ chỉnh làm sao cho ra 12V, chỉnh thành biến trở. Nhưng mà ở đây bị một cái là cái mạch này nó không có cái tín hiệu cấp on off để cho nó hoạt động, cho nên là mình sẽ độ bằng cách đó là mình cắt cái chân IC là M2596 này ra. Thì theo như datasheet của IC này nó có một cái chân điều khiển chân số 5. Trong mô tả cứ ghi rất là rõ, nếu để hở hoặc là kéo lên nguồn thì nó sẽ không hoạt động, nhưng nếu chập chân số 5 xung mát thì mạch này sẽ chạy. Thì nó lại ngược với cái mạch nguyên bản, trong khi cái mạch nguyên bản này muốn nó hoạt động thì kích bước 1, còn nếu mà không muốn hoạt động thì để hở. Thì cho nên để có thể là hack được cái mạch này, chúng ta sẽ cắt chân số 5 và chúng ta cho một cái transistor đảo tín hiệu vào. Thì đây chính là cái cách mà mình thường dùng để hack những IC STK ở những cái dòng máy đầu video cổ. Cách này dùng rất là hiệu quả. Thì đối với IC STK5441 này chúng ta sẽ hack cái phần này. Thì sau khi hack xong rồi nó sẽ xuất ra VO1. Rồi bắt đầu chúng ta mới test đến cái nguồn ổn áp số 2 này xem nó có hoạt động hay không. Thì nếu mà may mắn trường hợp số 2 là mạch này sẽ hoạt động mà chúng ta không cần làm gì thêm. Còn nếu mà trong trường hợp cái mạch số 2 này vẫn bị hỏng tiếp thì chúng ta buộc phải cấy thêm một cái mạch ổn áp số 2 nữa. Chúng ta phải cấy thêm một cái mạch số 2 để thay thế cho như vậy. Nhưng mà hiện tại cái đây là mình sẽ làm cái mạch số 1 trước xem như thế nào. Đầu tiên mình sẽ cấp nguồn vào mạch ổn áp và mình chỉnh điện áp ra sao cho đúng 12V.
mình sẽ chỉnh cao hơn 12V một tí, tại vì hiện tại là chúng ta đang đo không tải, còn nếu như mà gắn tải vào sẽ sụt khoảng vài trăm mV, cho mình sẽ chỉnh cao hơn 12. Sau khi chỉnh nguồn điện áp đó ra rồi, chúng ta sẽ tiến hành hack mạch này vào IC, cũng như là hack cái tín hiệu on off. Khi vừa bật điện lên thì relay này sẽ nhảy, và mạch điện của chúng ta là khi mà nó hoạt động nó sẽ có đèn đỏ báo nguồn 12V. Bây giờ đèn beta hi-fi này đã sáng lên rồi. Bây giờ mình sẽ phát thử một cuốn băng. Bây giờ dàn cơ đã chuyển động rồi. Bấm play. Mình thử bấm nút tạm dừng nè, hình ảnh nó hoàn toàn đứng yên nha. Video rất tốt. Bây giờ mình thử tính năng shuttle và short. Đây chính là shuttle theo chiều thuận nè. Đây chính là shuttle theo chiều ngược. Và đây chính là đi từng frame hình. Short nè. Bây giờ là phát trở lại. ロバートの友人が教えてくれたそのクラブは国道からも離れていて、誰とも顔を合わせる心配がないということで行ってみることにしました。Và đây là mình đã giới thiệu với các bạn về máy Pioneer VX9. Đây chính là một máy beta max, beta 2 băng, beta 2 pha chất lượng cao. Và nguyên bản của máy này đó chính là máy Sony SLHF900. Trong clip này chúng ta đã cùng nhau sửa lỗi nguồn. Khi mà cho băng vào thì nó sẽ không chuyển động dàn cơ, nguyên nhân là do mất nguồn 12V từ bộ nguồn. Chúng ta đã sửa IC STK 5441 bằng cách là hack lại một cái mạch ổn áp mới. Mạch ổn áp này sẽ chạy tốt hơn. Lần sau mình sẽ giới thiệu với các bạn thêm một số những model beta max độc đáo hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.